nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn vào ảnh, như lộ diệt như điện, tương tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký tập 5. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Địa điểm Cư Sĩ Lâm, Singapore. Thế Tôn ở trong bản kinh nói cho chúng ta biết, lìa tất cả tướng bèn gọi là chư Phật. Chỗ này nói chư Phật là nói từ Bồ Tát sơ trụ mãi đến Phật quả cứu cánh. Tổng cộng có 42 cấp bậc. Chư Phật là chỉ những cấp bậc này, chứ không phải giống như ý nghĩa thông thường là chỉ rất nhiều Phật. Không phải cái ý nghĩa này. Ngài là nói cái quả vị phần chứng này. Như thế từ đó cho thấy Bồ Tát quả vị phần chứng quả thật đúng là Phật. Phật phần chứng đó không phải là giả. Chúng ta xem thấy ở trong Kinh Đại Thừa, như trong Phẩm Phổ Môn của Kinh Lăng Nghiêm nói, cần dùng thân Phật mà độ được, liền hiện thân Phật đến thuyết pháp. Người nào có thể hiện thân Phật vậy? Bồ Tát sơ trụ viên giáo, Bồ Tát sơ địa biệt giáo, từ quả vị này trở lên đều có thể tùy tâm ứng lượng. Trong Kinh Lăng Nghiêm gọi là tùy chúng sanh tâm ứng sở tri lượng, đều có năng lực thị hiện 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp. Thân phận của Phật xuất hiện ở thế gian, giáo hóa chúng sanh. Cho nên gọi đó là chư Phật. Như thế, nếu muốn chứng được cái địa vị này, cái địa vị này chính là 41 vị Pháp thân đại sĩ mà trong Kinh Hoa Nghiêm nói. Từ thập trụ, thập hạnh, thập hồi hướng, thập địa, đẳng giác, 41 cấp bậc này gọi đó là Pháp thân đại sĩ. Trong Kinh Kim Cang gọi là chư Phật. Như vậy, nếu muốn chứng được Pháp thân, cái này mọi người đều biết, nhất định phải phá một phẩm vô minh. Làm sao có thể phá một phẩm vô minh vậy? Thế Tôn ở chỗ này dạy cho chúng ta lìa tất cả tướng, bạn mới có năng lực phá vô minh, chứng Pháp thân. Nếu như bạn dính tướng là không được. Dính tướng tu hành, tu tốt đi nữa cũng không thể kiến tánh. Tu rất tốt, có thể ra khỏi tam giới, chứ không thể kiến tánh. Nếu như tu không tốt, thì tam giới cũng không thể ra khỏi được. Cái này phải biết. Tướng thô không được chấp trước. Tướng thô là nói thế suốt thế gian đều có hình tượng rất thô, dễ thấy. Như trong kinh nói, tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả. 4 tướng này đã bao gồm tất cả các tướng của thế xuất thế gian. Tất cả đều bao gồm rồi. Chúng ta ngày nay gọi là động vật, thực vật, khoáng vật, thậm chí là các loại hiện tượng tự nhiên.
Tóm lại không lìa khỏi bốn tướng này. Bốn tướng vi tế rất khó lìa. Khó ở chỗ nào vậy? Khó ở chỗ tự mình vẫn chưa phát hiện được. Bạn mới biết cái sự việc này không dễ dàng. Lìa, nhất định phải lìa từ chỗ thô, dễ thấy. Thí dụ, cái thô nhất là danh vọng lợi dưỡng. Đây là cái tướng rất thô. Danh vọng lợi dưỡng, nếu không thể xả bỏ, chắc chắn không thể ra khỏi tam giới. Cái này mọi người cần phải nên biết. Danh vọng lợi dưỡng không thể lìa hết. Chúng ta niệm Phật không thể giảng sanh. Có thể thấy những cái này là hại lớn, chướng ngại lớn đối với người tu hành. Ngũ dục lục trần. Ngũ dục là tài, sắc, danh, thực, thùy. Lục trần chính là đối tượng mà sáu căn tiếp xúc. Sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Cái này đều là rất thô. Trong kinh dạy chúng ta không trụ, dạy chúng ta lìa, đều có ý là không chấp trước. Phải từ bên trong nội tâm không chấp trước đối với tất cả pháp này. Quyết định không đem nó để ở trong tâm. Vậy là đúng rồi. Như vậy mới có thể đoạn phiền não. Phiền não thô, kiến tư phiền não, tham sân si mạng nghi, ác kiến, đây là phiền não thô. Phiền não tế chính là vô minh, mới có năng lực phá một phẩm vô minh. Như vậy chúng ta biết, phá vô minh là phải định công rất sâu. Thí dụ, tất cả tướng này vẫn chấp trước, vẫn không thể buông xả. Các vị thử nghĩ, cái định đó sao có thể thành tựu được? Phải tất cả đều không chấp trước nữa, cái này mới có thể đắc định. Định công sâu rồi mới có thể phá vô minh, chứng pháp thân. Đó là vào đội ngũ của chư Phật rồi. Lại nói, lấy vô ngã nhân chúng thọ. Đây chính là lìa bốn tướng. Điều này trong kinh nói rất hay, đem tiêu chuẩn của Bồ Tát nói ra rồi. Nếu Bồ Tát có tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả, tức phi Bồ Tát. Trong kinh này nói rõ ràng như vậy. Phi Bồ Tát mà ở trong đây nói là không phải Bồ Tát. Nhưng mà tiêu chuẩn Bồ Tát ở chỗ này là tương đối cao, là Bồ Tát Đại Thừa. Là Bồ Tát minh tâm kiến tánh. Cũng chính là Pháp thân đại sĩ. Cái đó là Bồ Tát thật. Đây không giả tí nào. Như vậy ở trong Phật giáo có xưng quyền giáo, thực giáo. Thật là chân thật. Đây là Bồ Tát chân thật. Như vậy, thông thường giống chúng ta đã thọ Bồ Tát giới rồi, cũng chăm chỉ nỗ lực đang tu 6 Ba La Mật rồi, tu thập Đại Nguyện Dương, còn chuyên tâm đi làm nữa. Như vậy đây cũng gọi là Bồ Tát. Cho nên Bồ Tát có Bồ Tát danh tự, có Bồ Tát quán hạnh, có Bồ Tát tương tự. Ba cái cấp bậc Bồ Tát này
đều không ở trong Kinh Kim Cang. Tiêu chuẩn trong Kinh Kim Cang ở mức thấp nhất là phải Bồ Tát phần chứng. Cái 4 tướng đó đều lìa rồi. Bởi vì 3 cấp bậc phía trước này 4 tướng chưa lìa. Tông Thiên Thai nói lục tức Phật, Bồ Tát cũng là lục tức. Chúng ta cũng phải đem nó biện biệt rõ ràng. 4 tướng ở trong kinh này Thế Tôn nhắc lại nhiều lần. Cái dụng ý này của Ngài chúng ta không khó tưởng tượng ra được. Cho dù Kinh Kim Cang bạn đọc một lần, hỏi bạn trong Kinh Kim Cang nói gì? Không tướng ngã, không tướng nhân, không tướng chúng sanh, không tướng thọ giả, họ đều nhớ được. Tại sao vậy? Ở trong kinh đã đọc rất nhiều lần. Đây là bảo bạn nhớ cho thật kỹ. Nhất định phải lìa. Không lìa không được. Không lìa không thể kiến tánh. Không lìa thì Bồ Đề vô thượng mà chúng ta mong cầu sẽ không có phần. Phía dưới nói A Nậu Bồ Đề, A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề chính là Bồ Đề vô thượng. Bồ Đề vô thượng là pháp thành Phật. Được Bồ Đề vô thượng thì gọi là thành Phật. Cho nên Thế Tôn ở chỗ này dạy chúng ta phải lìa tướng, phải lìa tất cả tướng. Tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả. Phải cần mẫn mà tu thiện. Cái gì là thiện vậy? Thật sự lợi ích tất cả chúng sanh. Cái này gọi là thiện. Cách nói này nói thật sự vẫn còn rất chung chung. Sao gọi là lợi ích chân thật? Tiêu chuẩn của lợi ích chân thật ở chỗ nào? Đối với người mới học chúng ta mà nói, vẫn là tỏ ra mơ hồ, không rõ ràng. Nhất định phải giảng rõ ràng hơn chút nữa, sáng tỏ hơn chút nữa, giúp tất cả chúng sanh khai ngộ. Đây là thiện. Nếu như ở trong tất cả thiện pháp mà không thể giúp chúng sanh giác ngộ, xin thưa với các vị, đó đều không phải là thiện thật. Ở trong Phật Pháp nói Bồ Tát giúp chúng sanh, độ chúng sanh, đây là điều kiện đứng đầu. Phải giúp chúng sanh giác ngộ. Giúp đỡ chúng sanh giác ngộ. Vậy thì chúng ta liền có thể thể hội được hoằng pháp lợi sanh. Thế Tôn năm xưa còn tại thế, cả đời đã làm ra tấm gương cho chúng ta thấy. Giảng kinh, thuyết pháp khắp nơi, đem chân tướng vũ trụ nhân sanh giảng giải rõ ràng cho mọi người, khuyên người lìa tướng tu thiện. Phật cả đời làm cái công việc này. Không những dạy chúng ta ở trên ngôn ngữ, lấy bản thân làm mẫu. Đây gọi là hành đạo Bồ Tát. Vì sao chúng ta đọc đến kinh văn là có thể thấy ra chỗ tinh tế trong ngôn hạnh của cả đời Thế Tôn. Từng ly từng tí đều làm nên tấm gương tốt cho người hậu học, để chúng ta
học tập Ngài. Cho nên Phật giáo hóa chúng sanh không chỉ là ngôn giáo, có thân giáo, có ý giáo. Ba nghiệp thân khẩu ý đều là chỉ dạy cứu cánh viên mãn. Cho nên chúng ta nếu muốn học theo Phật thì niệm niệm phải giúp đỡ chúng sanh giác ngộ. Đây là chánh pháp. Quyết định không nên khiến chúng sanh nghi hoặc, hiểu lầm, đi vào con đường mê tín. Đó là sai rồi. Có như vậy, bạn liền có thể được A Nậu Bồ Đề. A Nậu Bồ Đề là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Dịch thành nghĩa tiếng Trung Quốc là vô thượng chánh đẳng chánh giác. Đây cũng là tiêu chuẩn tuyệt đối của tất cả thiện pháp mà trong kinh nói. Giúp đỡ chúng sanh giác ngộ. Cái giác đó phải chánh giác, không phải là tà giác, là chánh giác. Cái gì là chánh giác vậy? Nhất định là hướng về minh tâm kiến tánh. Cái phương hướng này, cái đạo lý này, cái giác này chính là chánh giác. Bởi vì trong pháp thế gian cũng có giác. Chúng ta nhìn thấy thế gian, những nhà khoa học, nhà triết học này, họ cũng có sự giác ngộ tương đối về vũ trụ nhân sanh. Nhưng mà cái giác ngộ đó của họ không thể phá vô minh, không thể thấy bản tánh. Phần trước cũng nhắc sơ lược qua rồi. Như vậy loại giác này không được xem là chánh giác. Còn có một số nhà tôn giáo ở thế gian, họ cũng có sự giác ngộ ở trình độ tương đối về vũ trụ nhân sanh, nhưng mà không thể ra khỏi tam giới. Nhà tôn giáo chúng ta biết, tôn giáo Ấn Độ cao hơn so với tôn giáo thông thường. Tôn giáo của họ tu chứng có thể sinh đến trời phi tưởng xứ, vẫn cứ không thể ra khỏi tam giới. Cái giác này không thể gọi là chánh giác. Chánh giác chỉ có ở trong Phật Pháp. Hay nói cách khác, nhất định phải lìa bốn tướng. Đạt được chánh giác ở trong cửa Phật gọi họ là A-la-hán, Phật Bích Chi. Nâng cao lên thêm nữa gọi là chánh đẳng chánh giác. Phật Pháp thật sự ban nhãn hiệu chữ chánh. Chánh giác, chánh đẳng, chánh giác không hề lìa khỏi chữ chánh này. Chánh chứ không tà. Đẳng thì sao? Bằng giới Phật mà chưa thành Phật. Đẳng cũng có nghĩa là bình đẳng. Bình đẳng giác. Đây là chỗ mà Bồ Tát chứng Pháp thân đại sĩ. Hay nói cách khác, thấy tánh rồi, tánh là bình đẳng. Cho nên Bồ Tát thấy tánh, chúng ta gọi họ là chánh đẳng chánh giác. Từ sơ trụ viên giáo đến Bồ Tát đẳng giác đều gọi họ là chánh đẳng chánh giác. Bởi vì họ thấy tánh rồi.
Sau khi thấy tánh, tiếp xúc với tất cả chúng sanh, họ dùng chân tâm, không dùng vọng tâm. Người chưa có thấy tánh dùng vọng tâm, họ không biết dùng chân tâm. Vọng tâm là gì vậy? Chính là tâm ý thức. Tâm sanh diệt, ý niệm này khởi, ý niệm kia diệt. Dùng được là cái tâm này. Tâm vọng tưởng, tâm sanh diệt, dùng cái này. Sau khi thấy tánh rồi, phá một phẩm vô minh, chứng một phần pháp thân. Cái tâm họ dùng với cái tâm của quả địa Như Lai, không có sai khác. Chân tâm. Chân tâm là vĩnh viễn không bị thay đổi. Chân tâm là thanh tịnh. Chân tâm là bình đẳng. Chân tâm chắc chắn, không có phân biệt, không có chấp trước. Cho nên gọi nó là tâm bình đẳng rồi. Thật sự đã đạt được thanh tịnh bình đẳng. Họ dùng cái tâm này. Đây gọi là chánh đẳng chánh giác. Cái chánh đẳng chánh giác này đạt đến cứu cánh viên mãn, liền thêm chữ vô thượng. Chỗ bà trên quả địa Như Lai chứng. Chúng ta thông thường cũng xưng là chánh giác, viên giác, viên mãn. Chánh giác viên mãn, thông thường chúng ta dùng một cái danh hiệu rất tôn kính cho nó, gọi là đại giác, viên mãn đại giác. Cách này là cách xưng hô đối với quả địa Như Lai. Như vậy bạn đã đắc rồi. Đắc là cái này. Có phải thật sự đắc được không? Xin thưa với các vị, nếu như bạn thật sự có đắc, vậy ai đắc? Tôi đắc, thì tướng ngã vẫn chưa lìa. Bạn còn có tướng ngã mà. Tôi đắc rồi là bạn chưa đắc. Bạn còn có tướng ngã, tướng nhân, 4 tướng đầy đủ, đó là bạn chưa đắc. Chữ đắc này là bất đắc dĩ nói thôi. Phật vì thuyết pháp nên phương tiện khởi kiến. Giả thiết có cái đắc như vậy, thực ra thì sao? Thực ra không có đắc. Nếu như bạn nói đắc là sai rồi. Tại sao nói vô đắc vậy? Đắc mà không đắc, không đắc mà đắc. Lời này giảng như thế nào đây? Bởi vì đại giác cứu cánh viên mãn là vốn dĩ đầy đủ ở trong tự tánh của bạn. Vậy thì bạn đắc cái gì? Đắc, nếu như nói đắc, ta vốn dĩ là không có. Này có được mới gọi là đắc. Vốn có mà. Vốn dĩ đã có, sao gọi là đắc? Tất cả Pháp Phật nói cho chúng ta đều là cái ở trong tự tánh chúng ta vốn dĩ đầy đủ. Chúng ta hiện nay là đã mê mất tự tánh, trí tuệ đức năng không thể hiện tiền. Phật dạy cho chúng ta đem tất cả vọng tưởng, tạp niệm, tất cả thảy đều buông xả. Tất cả buông xả thì tâm lập tức hồi phục thanh tịnh ngay. Ở trong tâm thanh tịnh, trí tuệ, đức năng lại hiện tiền, giống như đạt được vậy. Thực ra là vốn có. Cho nên trong Kinh Đại Thừa thường nói viên mãn Bồ Đề chung quy không có chỗ được. Đó là thật sự đạt được. Đắc vô sở đắc. A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề ở trong bản kinh giảng chính là thực tướng bát nhã. Cho nên Phật cái sự việc này Ngài đã nói rất nhiều danh từ. Điều này phần trước đã báo cáo qua với các vị rồi. Dụng ý chính là bảo chúng ta không nên chấp trước. Danh từ, thuật ngữ trong Phật giáo đều không nên chấp trước. Chấp trước là sai rồi. Như vậy ở trong bát nhã nói thì sao? Đây chính là thực tướng bát nhã. Thực tướng bát nhã chính là chân như bản tánh.
chính là tự tánh tâm thanh tịnh. Như vậy lìa tất cả tướng, tu tất cả thiện. Cái này là nói từ trên sự. Bốn tướng bát nhã là nói từ thể tướng. Trên sự cũng có thể là nói từ trên tác dụng. Có thể đương nhiên có dụng. Dụng, tự thọ dụng, chính là đời sống thường ngày của mình. Tha thọ dụng là giúp đỡ tất cả chúng sanh giác ngộ. Cái này gọi là tha thọ dụng. Bất luận là tự thọ dụng hay là tha thọ dụng đều gọi là quán chiếu bát nhã. Nếu không thể lìa tướng, tu thiện, cho dù là tu quán chiếu mà bên trong không có bát nhã, các vị phải nhớ kỹ, bát nhã chính là lìa tất cả tướng. Bạn biết lìa tất cả tướng, vậy thì bạn đã có trí tuệ rồi. Tại sao vậy? Có thể lìa tất cả tướng, tu tất cả thiện, thì tâm của bạn vĩnh viễn thanh tịnh. Tâm của họ không bị ô nhiễm bởi ngoại cảnh. Đây là trí tuệ. Thế gian có không ít người tu tất cả thiện, họ không biết lìa tướng. Tu thiện rất nhiều mà tâm không thanh tịnh. Ở trong tâm vẫn còn vọng tưởng, vẫn còn phân biệt, vẫn còn chấp trước. Tâm không thanh tịnh, không có bát nhã. Cho dù là quán chiếu mà không có bát nhã, giống như những chỗ này chúng ta không thể không hiểu rõ. Không hiểu rõ trong khi tu hành dụng công, luôn luôn hiểu sai, hiểu lầm lời dạy của Phật rồi. Đến khi mình tu hành không có thành tựu, không có kết quả, ngược lại còn oán trách. Lời Phật Bồ Tát dạy cho chúng ta không linh, chúng ta bị lừa rồi, bị Phật Bồ Tát lừa rồi. Thật ra Phật Bồ Tát dạy rất rõ ràng, bản thân bạn không hiểu rõ, bạn hiểu sai rồi, còn đi oán trần trách người, tội chồng thêm tội. Cái tội lỗi đó là quá lớn rồi. Cho nên cái ý nghĩa của quán chiếu với bát nhã này phải hiểu thật rõ ràng, hiểu thật minh bạch. Bát nhã là mẹ của các chư Phật. Tất cả pháp sinh từ bát nhã. Chúng ta không thể tách rời. Cho nên phần trước đã báo cáo với mọi người, chúng ta học Phật, đặc biệt là học Kim Cang Bát Nhã. Mục đích ở chỗ nào vậy? Là hy vọng chúng ta có thể sống trong trí tuệ viên mãn. Đây chính là Kim Cang Bát Nhã. Chúng ta thật sự đạt được thọ dụng, thật sự đạt được lợi ích. Ở trong cái đời sống này, từng ly từng tí đều là lìa tướng tu thiện. Mặc áo ăn cơm đều không ngoại lệ. Mặc áo có chuẩn mực của mặc áo, ăn cơm có chuẩn mực của ăn cơm. Đâu ra đó như lý như pháp. Đây chính là thiện pháp. Đây chính là trí tuệ. Bạn chịu làm, chịu kiên trì là trí tuệ cao độ. Bất kể có người nhìn thấy hoặc giả không có người nhìn thấy, tuyệt đối không thay đổi chuẩn mực.
Đây chính là quán chiếu. Quán chiếu chính là ở trong đời sống thường ngày, đối nhân sự thế tiếp vật. Do công phu quán chiếu đắc lực, vì mới có thể chứng nhập thực tướng. Đây là tổng cương lĩnh, tổng nguyên tắc ở trong tu hành. Một đoạn lớn phía dưới, biện dụng. Chúng ta dựa vào phương pháp này tu hành. Biện dụng là gì? Chúng ta có thể được lợi ích gì? Ta dựa vào phương pháp này tu, nếu không đạt được lợi ích thì ta tu nó để làm gì? Dụng là tác dụng, công dụng. Minh tông, thị minh nhân dị chi tu. Biện dụng, thị biện quả địa chi chứng. Nếu dùng cách nói hiện đại để nói, biện dụng chính là nói thọ dụng. Bạn dựa vào phương pháp này tu, bạn được thọ dụng như thế nào? Bạn được lợi ích ra làm sao? Đoạn này muốn nói rõ với chúng ta. Chúng ta đạt được lợi ích như thế nào? Và hiển thể là biểu hiện mục đích của nhân quả. Thể là căn bản. Tu nhân chứng quả. Tu dựa vào thể tu, chứng vẫn là chứng cái thể tánh này. Mãi không có tách rời thể tánh. Phật ngôn nhất thiết chúng sanh, giai hữu Như Lai, trí tuệ giác tánh. Đáng dĩ vọng tưởng, chấp trước, sợ chướng, bất năng chứng đắc. Lời nói này là lời mà Thế Tôn nói ở trong phẩm Xuất Hiện của Kinh Hoa Nghiêm. Chúng ta xem tỉ mỉ câu nói này. Ý của Phật rõ ràng nói rõ cho mọi người chúng ta biết. Tất cả chúng sanh vốn dĩ là Phật. Đều có trí tuệ đức tướng Như Lai. Trí tuệ Như Lai viên mãn. Đức năng Như Lai cũng là viên mãn. Thể tướng của Như Lai cũng là viên mãn. Chúng ta thường nói 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp. Tướng của chúng ta vốn dĩ là như vậy. Hiện nay trở nên quá xấu rồi. 32 tướng tìm một tướng tốt cũng không có. Nguyên nhân gì vậy? Thế gian này người xem tướng biết nói. Chúng ta cũng có thể thường nghe thấy qua. Tướng tùy tâm chuyển. Tâm xấu, tướng liền xấu xí. Tâm thiện, tướng liền rất thiện. Tâm đẹp, tướng liền rất đẹp. Đúng là cái đạo lý như vậy. Tướng tùy tâm chuyển. Cho nên bạn nên tu tâm tốt, nên tu tâm thiện, thì tướng mạo của bạn, người nhìn thấy đã lương thiện, lại đoan trang. Cho nên tướng mạo của Phật Bồ Tát, tại vì sao viên mãn như vậy? Tâm thiện, tâm tốt. Chính là cái đạo lý này. Giống dĩ mỗi người chúng ta đều có dáng vẻ tướng hảo quang minh, giống như Phật Bồ Tát vậy. Tại vì sao ngày nay biến ra hình dạng như thế này? Chỉ dùng vọng tưởng chấp trước, sợ chướng. Chướng là chướng ngại. Chướng ngại kính, tánh giác, trí tuệ Như Lai vốn có của chúng ta rồi. Cho nên biến thành cái hình dạng này. Tướng mạo của mỗi người không như nhau. Chúng sanh lục đạo, tướng mạo không như nhau.
chính là bởi vì chướng của họ có sâu cạn khác nhau. Người chướng sâu thì cái tướng mạo đó sẽ tương đối khó coi. Người chướng cạn thì đúng là tương đối hiện tướng đẹp. Thí dụ nói, tướng mạo của người không bằng thiên nhân. Tướng mạo thiên nhân viên mãn hơn chúng ta, nhưng mà tướng mạo của súc sanh chắc chắn không thể sánh với người. Tướng ác quỷ, cái tướng mạo đó còn kém xa so với súc sanh. Nếu như các vị tỉ mỉ lưu ý quan sát một chút, tướng mạo thông thường của người hiện đại không bằng người xưa. Người vào thời xưa, bạn thấy tướng mạo viên mãn. Bạn thử xem người đời Đường, người đời Tống. Cái hình vẽ chân dung đó, hình vẽ chân dung đó là tả chân, là dựa theo người thật mà vẽ. Viên mãn hơn quá nhiều so với tướng mạo người hiện nay của chúng ta. Nguyên nhân gì vậy? Họ vào thời đó nhân tâm lương thiện hơn chúng ta, thuần phát hơn chúng ta. Chúng ta hiện nay ở trong đầu óc này, những điều mà bình thường suy nghĩ đều là những điều rất kỳ lạ. Cái thứ này từ đâu mà có vậy? Bị cám dỗ. Những điều rất kỳ lạ ở trong truyền hình, yêu ma, quỷ quái. Hai năm nay rất thịnh hành in hoa trên áo sơ mi. Tôi ở Mỹ thấy họ in phía trước, ở phía sau yêu ma quỷ quái. Nhìn thấy lạnh toát mồ hôi, dựng cả lông tóc. Không phải là hiện tượng tốt. Bạn thấy các em nhỏ chơi trò chơi điện tử, bạn thấy người vẽ trong đó hiện tượng yêu quái. Cái đó không phải là tướng người. Từ nhỏ để trẻ con tiếp xúc những thứ này, thì tương lai tướng mạo thế hệ đó của nó không bằng thế hệ này của chúng ta. Chúng ta không thể không biết. Phải tăng cường phòng ngừa, phải tăng cường biện biệt rõ. Cho nên tôi về đến Đài Loan, họ có một số người làm in hoa, in trên áo sơ mi này. Chúng tôi bèn đề xướng in đệ tử Di Đà. Hôm nay giảng Kinh Kim Cang, phía sau bèn in nhất thiết hữu vi pháp như mộng huyễn bào ảnh. Chúng ta tuyên dương chánh pháp, mặc áo cũng là khiến cho người giác ngộ. Chúng tôi rất muốn đề xướng, hy vọng làm với số lượng lớn. Có lẽ giá tiền cũng không đắt. Tôi có mang về mấy chiếc là họ tặng cho tôi. Chúng ta giảng kinh gì, giảng pháp môn gì, thì in những câu hay của kinh đó. Chúng ta cũng đến mở mang phong khí xã hội, cũng đến dẫn dắt cho họ mà. Như vậy, biết chướng ngại ở chỗ đó. Vọng tưởng chính là phân biệt. Cũng là sở tri chướng ở trong hai chướng. Chấp trước thì sao? Chính là phiền não chướng. Phiền não chướng từ đâu mà có vậy? Từ chấp trước mà có. Vì thế không thể chứng đắc, không thể giống như trên quả địa của chư Phật Như Lai. Vọng tưởng, phân biệt, tâm thị chấp trước, ngã pháp nhị chấp thị. Chấp trước kiên cố, cho rằng thân, cho rằng có thể tư duy, tưởng tượng, cái này là ta. Giống như cái mà nhà triết học phương Tây gọi là ta nghĩ nên ta tồn tại. Cái gì gọi là ta? Cái có thể tư duy tưởng tượng, cái đó không phải ta là ai? Chấp ngã.
đều là chấp trước, kiên cố ở trong bốn tướng. Tuy vốn dĩ là Phật mà không thể chứng đắc. Đây là lời Phật nói ở trong Đại Kinh. Khởi tín luận dân, dĩ bất đạt nhất pháp giới cố, bất giác niệm khởi, nhi hữu vô minh. Khởi tín luận là trước tác của Bồ Tát Mã Minh, gọi là Đại Thừa Khởi Tín Luận. Như vậy từ đó cho thấy đây là giáo trình nhập môn của Đại Thừa. Giáo trình nhập môn của Đại Thừa. Đại Thừa là có độ sâu tương đối cao. Nó không phải nhập môn của Tiểu Thừa, nó là nhập môn của Đại Thừa. Do đó, cái cảnh giới này là tương thông với cảnh giới mà Kinh Kim Cang nói. Kinh Kim Cang trước tiên phải phá bốn tướng. Tiêu chuẩn là phải phá bốn tướng. Cảnh giới mà trong khởi tín luận về chúng ta cũng là cái cảnh giới này. Bồ Tát Mã Minh dạy chúng ta đọc kinh, nghe pháp thì phải lìa tướng ngôn thuyết, lìa tướng danh tự, lìa tướng tâm duyên. Thế chẳng phải với cái mà trong Kinh Kim Cang nói lìa tất cả tướng, tu tất cả thiện pháp, chẳng phải cùng một ý sao? Cho nên nó là cảnh giới giống nhau. Ở chỗ này chúng ta chọn một câu luận văn này của Ngài: dĩ bất đạt nhất pháp giới. Đạt là thông đạt. Đây là nói tất cả chúng sanh không thể thông đạt thực tướng là nhất pháp giới. Ở chỗ này nói là nhất pháp giới, chính là bản kinh gọi là thực tướng bát nhã. Thực tướng bát nhã chính là nhất pháp giới. Nhất pháp giới chính là thực tướng bát nhã. Trong Kinh Hoa Nghiêm gọi là nhất chân pháp giới. Pháp giới quả thực là nhất chân. Chỗ mà Pháp Thân Đại Sĩ thấy được, chứng được, chính là pháp giới nhất chân, chứ không phải thập pháp giới. Khi mê thì có thập pháp giới, khi ngộ rồi là nhất chân pháp giới. Như vậy từ đó cho thấy thập pháp giới là giả, chứ không phải thật. Là sau khi mê rồi sinh ra ảo giác, giả tướng. Trên thực tế tướng thật thế nào? Tướng thật là nhất chân pháp giới, là nhất pháp giới. Bởi do không hiểu rõ, không thông đạt pháp giới là nhất chân, bất giác niệm khởi mà có vô minh. Vô minh từ đâu mà có vậy? Vô minh là từ đây mà có. Lời mà Bồ Tát Mã Minh nói và lời mà Thế Tôn ở trên hội Lăng Nghiêm nói với tôn giả Phú Lâu Na là rất giống với cách nói của Bồ Tát Mã Minh. Thế Tôn nói: tri kiến lập tri thì vô minh bổn. Gốc rễ của vô minh là tri kiến lập tri. Tri kiến chính là thực tướng bát nhã. Trong Kinh Pháp Hoa gọi là Phật tri Phật kiến.
Bạn từ trong Phật tri Phật kiến tạo dựng thêm một cái biết, liền sai rồi. Cái gọi là trên đầu lại thêm đầu, đó là vô minh. Là rất gần với ý nghĩa ở chỗ này. Bất đạt chính là bất giác. Vô minh đều là vọng tưởng chấp trước. Vô minh là nguồn gốc của vọng tưởng chấp trước. Nếu như bạn muốn hỏi vọng tưởng chấp trước từ đâu mà có, là từ vô minh mà có. Như vậy từ đó cho thấy vọng tưởng chấp trước đoạn hết rồi thì vô minh biến mất, tự tánh liền hiển lộ ngay. Đại dụng của kinh này có thể khai mở trí tuệ, cứu cánh viên mãn của chúng sanh. Cách nói này rất rõ ràng rồi. Công dụng của kinh Kim Cang Bát Nhã Ba La Mật là có thể khai mở trí tuệ, cứu cánh viên mãn của chúng sanh. Không phải trí tuệ nhỏ, là trí tuệ vốn có ở trong tự tánh. Thử trí vì nhất thiết chúng sanh, tánh thể sở bản cụ, là vốn dĩ có. Là vốn dĩ có, là do mê rồi, nó không thể hiện tiền. Thế Tôn nói Kim Cang Bát Nhã có thể giúp chúng ta phá mê khai ngộ. Tức thị chúng sanh giai hữu chi, Như Lai trí tuệ giác tánh. Chúng ta muốn khôi phục, muốn chứng được, không thể không coi trọng Kim Cang Bát Nhã. Không thể không cần mẫn nghiên cứu thảo luận Kim Cang Bát Nhã. Sau khi mọi thứ rõ rồi, đời sống hành trì của bạn một cách tự nhiên sẽ tương ưng với lời giáo huấn mà trong Kim Cang Bát Nhã dạy. Tánh cụ trí khai, đây là trí tuệ vốn dĩ đầy đủ ở trong tự tánh khai mở rồi, thì kẻ bất giác lại giác, kẻ vô minh lại minh. Chúng ta hiện nay bất giác nói giác ngộ rồi. Vốn dĩ là vô minh, bây giờ minh rồi. Tiện thị thông đạt nhất chân pháp giới, tiện thị tùng căn bản thượng, phá chướng đoạn hoặc. Cho nên trên kinh Phật nói rất rõ ràng, đối tượng dạy học của bản kinh là người phát tâm đại thừa, là người phát tâm vô thượng thừa. Đây là đối tượng dạy học của kinh Kim Cang. Nếu như bạn thật sự là phát cái tâm như vậy rồi, thì kinh Kim Cang này đối với bạn là vô cùng có lợi ích, thỏa mãn đại nguyện của bạn. Giúp đỡ bạn, hướng dẫn bạn chứng nhập đại thừa. Cái đại thừa này là địa vị của Pháp Thân Bồ Tát. Như vậy bản kinh này thật sự có cái năng lực này không? Thật sự một chút cũng không giả. Chỉ cần bạn hiểu rõ ràng, hiểu sáng tỏ nghĩa kinh rồi, y giáo phụng hành, bạn sẽ không có đạt được. Cho nên trong kinh nói đạo lý, nói phương pháp với chúng ta đều là
phá chướng, đoạn hoặc từ trên căn bản, chứ không giống kinh điển Đại Tiểu Thừa thông thường. Cái đó dạy bạn đoạn phiền não ở trên cành lá. Trên cành lá phiền phức, nó từ căn bản. Giống như chúng ta đốn cây vậy. Tôi bảo bạn đốn một cây, bạn trước tiên đem lá ở trên cây lặt sạch từng chiếc một, sau đó mới cắt sạch thêm một cành nhỏ đó nữa. Cái này quá rắc rối. Người biết đốn, họ cưa từ dưới gốc là xong ngay, mọi thứ đều giải quyết rồi. Biện pháp của Kinh Kim Cang là giải quyết từ gốc rễ, chứ không từ cành lá. Đương tri phát đại từ bi tâm, tiện thị khai trí đức. Y giáo phát tâm, phân biệt tâm bao dung, ngã kiếm tiệm tiêu. Cố lệnh phát, vô thượng bồ đề tâm, diệt độ sở hữu chúng sanh, nhập vô dư niết bàn, nhi thực vô chúng sanh đắc diệt độ. Toàn kinh bất ngoại, phát huy thử nghĩa, tịnh phong kỳ vi bồ đề tâm, trực lệnh hướng nhất niệm bất sanh xứ khế nhập. Đây là vừa mới nói phá chướng, đoạn hoặc từ trên căn bản. Và phương pháp này của Phật vô cùng thiện xảo, rất khéo léo, tài tình. Cái phương pháp này quả thật sự là chúng ta có thể làm được. Tuy phương pháp khéo léo mà chúng ta làm không được, thế cũng bằng không, Phật cũng bằng nói suông rồi. Chúng ta có thể làm được. Bắt đầu làm từ đâu vậy? Từ phát tâm đại từ bi. Bắt đầu từ đây. Ở trong cửa Phật thường nói, từ bi vi bổn, phương tiện vi môn. Phật dạy cho chúng ta phát tâm đại từ bi. Trên từ bi thêm chữ đại. Đại này là ý gì vậy? Từ bi thanh tịnh bình đẳng thì gọi là đại từ đại bi. Nếu như từ bi có điều kiện thì đó không thể gọi là đại từ bi rồi. Có điều kiện là không thanh tịnh, không bình đẳng. Cái này tôi thích họ nên từ bi đối với họ, tôi ghét họ thì không có từ bi đối với họ nữa. Cái này không phải là đại từ bi. Cho nên ở trong Phật Pháp nói, cái từ bi này có 4 loại tâm từ bi. Loại thứ nhất, cái mà thông thường chúng sanh có, rồi là ái duyên từ bi. Là vừa rồi nói, tôi thích họ thì từ bi đối với họ, không thích họ thì hết từ bi rồi. Đây gọi là ái duyên từ bi. Hoàn toàn là cảm tình. Như thế, cao hơn cái này một cấp, gọi là chúng sanh duyên từ bi. Tôi thích họ, họ như là người nhà của tôi đem cái tâm thương yêu này mở rộng, cho nên gọi là bác ái. Tôi cũng có thể yêu thương tất cả chúng sanh, đối với tất cả chúng sanh cũng từ bi. Đây gọi là chúng sanh duyên từ bi. Lớn hơn nhiều so với ái duyên, phạm vi lớn hơn nhiều rồi. Từ bi của Bồ Tát gọi là pháp duyên từ bi, là căn cứ vào đạo lý mà Phật dạy. Họ hiểu rồi, họ có thể dùng cái này quan sát bình đẳng tất cả chúng sanh, giúp đỡ tất cả chúng sanh, là pháp duyên từ bi. Nghe Phật Pháp khai ngộ rồi, Phật dạy chúng ta như thế nào, ta liền làm như thế ấy. Vậy là đúng rồi, y giáo phụng hành. Đây gọi là pháp duyên từ bi. Ở trên quả địa Như Lai gọi là đại từ đại bi.
Đại từ đại bi, vô duyên từ bi là không có điều kiện. Bạn thấy Bồ Tát, pháp duyên vẫn là có điều kiện. Bởi vì nghe được pháp rồi, ta phải tuân theo giáo giới của Thầy, y giáo phụng hành. Đó vẫn là có điều kiện. Nhất định phải làm đến vô điều kiện. Không có điều kiện. Tâm thanh tịnh, bình đẳng, không có phân biệt, không có chấp trước. Thế Tôn ở đây dạy chúng ta phát cái tâm này. Đây mới gọi là tu từ căn bản. Tại sao vậy? Đại từ bi vô điều kiện là tương ưng với tâm thanh tịnh, là tương ưng với chân như bản tánh rồi. Lập tức bắt tay từ đây. Cái phương pháp này thật là cao siêu đến cực điểm. Trí tuệ bát nhã đã sanh ra từ đây. Từ trong tâm đại từ bi sanh trí tuệ bát nhã. Y giáo phát tâm. Thế Tôn ở bản kinh dạy chúng ta làm sao phát tâm. Bạn hãy cố gắng học. Bạn thật sự hiểu rõ rồi, thật sự biết rồi, thì tâm phân biệt không còn. Phật dạy chúng ta lìa tất cả tướng. Ngã kiến không còn nữa, thì bốn tướng không lìa, nó tự nhiên liền biến mất rồi. Lìa tướng, kiên định lìa tướng, cái đó khó quá, cái đó thật không dễ dàng. Không lìa mà tự mất, cái phương pháp này tuyệt diệu. Trong kinh dạy chúng ta những phương pháp này đều là dạy chúng ta phát tâm. Giống như Phật vậy. Phật phát cái tâm gì vậy? Trong kinh vừa mở đầu, Phật đã nói tâm Ngài phát là diệt độ tất cả chúng sanh, nhập vô dư niết bàn. Ngài phát cái tâm này. Diệt là diệt vọng tưởng, diệt phiền não, diệt chấp trước, là diệt cái này. Cẩn dịch Viên Đạt cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.